Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một cành hoa trà rất là đẹp. Thì để hoàn thành cái cành hoa trà này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những màu len như sau. Màu để chúng ta làm phần chiếc lá thì các bạn chọn màu xanh matcha của trà nha. Mình hướng dẫn bằng len miêu cotton mát đen loại 50g. Mã màu xanh đó là mã 37 nè. Và hoa trà thì có rất là nhiều màu. Các bạn chuẩn bị màu trắng, màu hồng, màu đỏ hoặc là tông màu nhạt nhạt đều được nha. Và chuẩn bị cho mình thêm một ít cái vàng tươi để chúng ta làm phần nhụy. Đó là 3 tông màu chủ đạo chính của cái hoa trà. Và kim móc thì các bạn chuẩn bị kim tương ứng, đó là kim 2 đầu cán nhựa đầu 4/0. Thì các bạn chuẩn bị kim 250 hoặc là 30 là nó sẽ vừa kích cỡ bông này nha. Chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kéo cắt len, một chiếc kim khâu len để mình khâu cái phần búp của hoa trà. Và kẽm lá để chúng ta nẹp lá nè, kẽm cành để chúng ta tạo hình cái phần thân cây. Và toàn bộ những nguyên liệu dụng cụ len, kim móc, kim đan, kẽm lá, kẽm cành thì mình đều có bán ở shop, và mình để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link Shopee và Lazada, các bạn chọn mua những cái màu len cũng như những dụng cụ mình vừa hướng dẫn để học móc cái mẫu hoa trà rất là sinh động này nha các bạn. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học thế nào. Đầu tiên các bạn móc hoa trước nha. Chúng ta lấy sợi len màu hồng, tạo một nút thắt và móc lên cho mình mũi móc xích 1, 2, 3, 4, 5. Móc tổng cho mình 55 mũi móc xích nhé. Xong 55 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ ngoắt sợi len và cắt ra cho mình 3 chân móc. Chân đầu tiên là chân nó đang có cái kim nè, chân thứ hai, chân thứ ba. Mình sẽ đâm kim vào chân thứ tư này, móc cho mình 3 mũi nửa kép liên tiếp vào chung một chân móc, 1 mũi nửa kép, 2 mũi nửa kép, 3 mũi nửa kép. Xong 3 mũi nửa kép vào chung một chân móc rồi, các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích 1, 2, 3. Lấy cây kim ra và đâm kim vào tại cái chân móc nửa kép đầu tiên này, ngoắt cái sợi len qua, ngoắt qua đây, tạo cho mình một cái lỗ nè. Xong các bạn lên cho mình 3 mũi móc xích 1, 2, 3. Đâm kim vào cái lỗ mình vừa tạo này, ngoắt sợi len đâm vào cái lỗ mình vừa tạo này nha. 1 mũi kép, 2 kép, 3 kép, 4 mũi kép, 5 mũi kép, 6 mũi kép. Bắt đầu các bạn móc lên 3 mũi móc xích 1, 2, 3. Hạ xuống tại cái lỗ này, móc cho mình một mũi dời là mình đã tạo xong cánh hoa đầu tiên. Xong rồi các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi tại 3 chân móc liên tiếp này, các bạn móc tiếp cho mình 3 mũi nửa kép liên tiếp nhau. 3 chân móc liên tiếp này nha. 1 mũi nửa kép, 2 mũi nửa kép, 3 mũi nửa kép. Lên 3 xích 1, 2, 3. Xong rồi chúng ta cũng lấy kim ra và đâm tại cái chân mũi nửa kép đầu tiên nè. Rồi lấy sợi len này kéo qua đây để tạo một khoảng trống để mình móc tiếp tới cái cánh hoa thứ hai. Sau khi xong cái phần móc mũi dời này đó, các bạn cũng lên cho mình 3 xích nè và móc vào tại cái khoảng trống mà mình vừa tạo đó, cũng là 6 mũi kép để tạo thành một cánh hoa.
1 2 3 4 5 6. Xong 6 mũi nữa kép, chúng ta hạ xuống 1 xích, 2 xích, 3 xích và đâm kim tại cái khoảng trống này, 1 mũi dời là xong cánh hoa thứ hai. Để bắt đầu lên cánh hoa thứ ba, các bạn cũng móc cho mình 1 mũi móc xích và đâm kim liên tiếp vào 3 chân móc kế tiếp này là 3 mũi nữa kép. Làm tương tự cho mình công thức y chang như cánh hoa thứ hai vậy nha. 3 mũi nữa kép xong, các bạn sẽ lên cho mình 3 mũi móc xích và cũng lấy cái kim ra, đâm kim tại trong móc của mũi nửa kép đầu tiên này, ngoắt sợi len này vào để tạo một cái khoảng trống. Mình móc tiếp tới cánh hoa thứ ba, 1 2 3, rồi móc 6 cái mũi nửa kép vào tại cái khoảng trống mình tạo đó nha, cái lỗ mình vừa tạo đó. 2 3 4 5 6 và 3 mũi móc xích hạ xuống tại cái khoảng trống đó, 1 mũi dời. Đó, mình đã móc được 3 cánh hoa nhỏ thì các bạn sẽ móc tương tự cho mình 2 cánh hoa nhỏ nữa, cũng tương tự công thức như bông thứ hai và bông thứ ba này, móc thêm cho mình 2 cánh nhỏ nữa nha. Rồi mình đã móc xong 5 cánh hoa nhỏ. Bây giờ bắt đầu chúng ta móc tới 8 cánh hoa lớn nha. Để lên tiếp cánh hoa tiếp theo thì các bạn cũng lên cho mình 1 mũi móc xích và đâm liên tiếp vào các chân móc này. Các bạn móc liên tiếp cho mình là 5 mũi nửa kép. 1 2 3 4 5. Xong 5 mũi nửa kép, các bạn lên 5 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Rút cái kim ra rồi đâm kim tại cái chân móc đầu tiên này. Chúng ta cũng kéo cái sợi len qua để tạo một cái khoảng trống và mình móc cái cánh hoa vào khoảng trống này nha. Đầu tiên lên 3 mũi móc xích, rồi móc 4 mũi kép liên tiếp vào cái lỗ mình vừa tạo đó. 1 2 3 4. Xong 4 mũi kép rồi, các bạn sẽ móc cho mình 1 mũi kép vào tại chân móc của mũi nửa kép thứ ba. Là ở đây có 5 mũi kép thì các bạn sẽ móc vào cái mũi thứ ba này để mình tạo cái cánh hoa của mình nó xẻ ra một nửa. Móc mũi nửa kép, các bạn móc xuống chân thứ nhất là chân mình móc cái mũi xích này ha, chân thứ hai đây, chân thứ ba đây. Đây, chân thứ ba là chân này nha các bạn, móc thẳng xuống cái chân thứ ba này luôn. 1 mũi kép. Đó, để nó tạo nửa cánh hoa ra đó các bạn. Rồi còn lại một nửa khoảng trống này, các bạn móc tiếp cho mình 5 mũi kép vào cái khoảng trống này. 2 3 4 5. Xong 5 mũi kép rồi, chúng ta móc lên 3 mũi móc xích. 1 2 3, hạ xuống tại cái khoảng trống này, 1 mũi dời là mình đã xong cái cánh hoa lớn đầu tiên nha. Rồi để qua tiếp cái cánh hoa lớn thứ hai thì các bạn cũng lên cho mình 1 mũi móc xích
và móc liên tiếp 5 mũi nửa kép vào 5 trong móc này. 1 2 3 4 5. Các bạn làm tương tự như cái cánh lớn mình vừa hướng dẫn đó nha. Cũng lên 5 mũi móc xích, lấy cái kim ra và đâm tại chân đầu tiên này, kéo sợi len, móc một mũi dời để tạo một cái khoảng trống. Bắt đầu lên 3 xích, móc vào cái khoảng trống này 4 mũi kép. 1 2 3 4. Xong rồi mình sẽ đâm kim vào cái trong móc thứ 3 này, một mũi kép dài xuống, y chang như cánh bên kia các bạn nha, tương tự như vậy đó, móc xuống tại cái chân đó luôn. Rồi còn lại cái khoảng trống này các bạn móc tiếp cho mình 5 mũi kép vào đây. 1 2 3 4 5 và hạ xuống 1 xích, 2 xích, 3 xích, móc một mũi dời vào cái khoảng trống này. Rồi các bạn sẽ tạo tương tự cho mình thêm 6 cái cánh lớn như vậy nữa nha, là mình sẽ móc đến chân cuối cùng này luôn đó các bạn. Mình đã móc xong đến cánh hoa cuối cùng là chúng ta có tổng là 5 cánh nhỏ và 8 cánh lớn nha. Rồi bắt đầu chúng ta lên tới hàng thứ 2. Thì để lên hàng thứ 2 các bạn móc cho mình một mũi móc xích, rồi quay cái phần len này lại nè. Ở đây nó sẽ có cái khoảng trống này nè các bạn. Các bạn sẽ móc vào cái khoảng trống này cho mình là 3 mũi đơn. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Xong 3 đơn vào khoảng trống rồi, các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình 4 mũi đơn vào 4 trong móc. 1 mũi đơn, 2 đơn, 3 4 mũi đơn rồi, các bạn sẽ lên cho mình một mũi móc xích và móc vào tại cái chân này cho mình là một mũi dời. Cái chân này các bạn sẽ vào 2 sợi len nha. Cua vào đây một sợi len nè, một sợi len nè, vào 2 sợi len như vậy, kéo qua cho mình một lần, kéo qua một lần nữa là 2 lần, là chúng ta đã xong một mũi dời đầu tiên. Các bạn sẽ móc liên tiếp 5 mũi đơn vào 5 trong móc liên tiếp này. 1 đơn, 2 đơn, 3 4 5. Và cái khoảng trống, cái chỗ mà mình tạo lên 3 mũi xích này nè, các bạn cũng móc vào đó 3 mũi đơn. 1 tại cái khoảng trống luôn các bạn nha, 3 mũi đơn vào chung một trong móc. 3. Xong 3 mũi đơn rồi là mình đã viền xong một cái cánh hoa lớn. Rồi để tiếp nối hai cánh hoa này lại với nhau thì ở đây có một cái khoảng trống này nè các bạn. Các bạn sẽ móc vào cái khoảng trống này cho mình một mũi dời. Một mũi dời như vậy nha. Rồi bắt đầu lên tới cánh thứ 2. Các bạn móc vào cho mình đây một mũi móc xích. Và cũng tương tự như cánh thứ nhất, các bạn móc liên tiếp vào trong cái khoảng trống này cho mình là 3 mũi. 1 2 3. 3 mũi đơn liên tiếp như vậy nhé. Đó, nó sẽ tạo thành một cái cánh hoa rồi đó các bạn. 3 mũi đơn liên tiếp rồi, các bạn sẽ móc tiếp theo cho mình 4 mũi đơn. 1 2 3 4. Xong 4 mũi đơn, các bạn lên cho mình một mũi móc xích và móc một mũi dời vào
tại cái chân mình lên xích đó là nè, ở đây có một sợi len, các bạn vô tiếp một sợi len nữa là 2 sợi len, và mình kéo qua một mũi dời luôn. Rồi móc liên tiếp cho mình 5 mũi đơn ở 5 trong móc này. 1 2 3 4 5 và hạ xuống cái khoảng trống này nè, cái khoảng trống của mũi xích này. Vào đây cũng 3 mũi đơn, 1 2 3 và tạo một mũi dời vào ngay cái khoảng trống mà chúng ta cách giữa hai bông hoa đó các bạn. Đó là mình đã xong cánh hoa thứ hai. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp như vậy cho mình 6 cánh hoa còn lại, cũng tương tự công thức như vậy nha. Rồi đến cánh hoa nhỏ các bạn dừng lại, mình sẽ hướng dẫn tiếp tới phần cánh hoa nhỏ nha. Rồi mình đã móc xong 8 cánh hoa lớn, bắt đầu các bạn móc tới cánh hoa nhỏ nha. Thì cũng tương tự như cánh lớn vậy, tại cái khoảng trống này đó các bạn sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn, 1 2 3. Rồi móc tiếp cho mình là 3 mũi đơn vào tại 3 trong móc này liên tiếp nhau, 2 3. Xong 3 mũi đơn các bạn cũng lên cho mình một mũi móc xích và cũng đâm kim vào cái khoảng chân này một mũi dời nè, cũng vào 2 mép len như vậy nha, và kéo lên qua cho mình một mũi dời. Xong rồi các bạn lại móc tiếp 3 chân móc liên tiếp là 3 mũi đơn nữa. Rồi tại cái khoảng trống mà mình tạo 3 mũi móc xích này nè, các bạn cũng móc vào đây 3 mũi đơn. Mình viền cái cánh hoa nó đều như vậy, tất cả đều lên 3 đơn và xuống 3 mũi đơn vào tại một chân móc. Rồi móc một mũi dời vào chính giữa hai cái cánh hoa này. Để lên cánh tiếp theo thì các bạn cũng móc cho mình một mũi móc xích và móc vào cái khoảng giữa trống này 3 mũi đơn. Rồi móc liên tiếp 3 chân móc 3 mũi đơn liên tiếp, 1 2 3. Xong rồi các bạn lên một mũi móc xích và móc một mũi dời vào 2 mép len này, hạ xuống 3 mũi đơn ở 3 chân móc, 1 2 3 và móc 3 mũi đơn vào cái khoảng trống này cho mình. Đó, các bạn lặp lại công thức tương tự như vậy cho 3 cái cánh nhỏ còn lại nha. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến cánh cuối cùng nhé. Mình đã móc đến cánh cuối cùng rồi, thì để kết thúc cánh cuối cùng này thì các bạn sẽ móc một mũi dời vào tại cái phần gốc này này các bạn, cái phần mà có cái lỗ trống này này các bạn nha. Móc vào đây một mũi dời và móc lên cho mình một mũi móc xích, kéo và cắt lên là mình đã hoàn thành xong cái bông hoa nha các bạn. Đó, siết chặt lại cho mình, cắt một đoạn dài dài chút xíu để lát nữa mình khâu cái bông hoa ha. Các bạn lấy sợi len màu vàng để chúng ta móc phần nhụy nha. Đầu tiên là tạo cho mình một vòng tròn mã thuật, rồi móc lên 5 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 và bắt đầu chúng ta bỏ một chân móc đầu tiên, móc xuống chân thứ hai này một mũi dời, rồi móc liên tiếp cho mình ở 4 chân móc là 4 mũi dời. Xong 4 mũi dời rồi, các bạn sẽ dời vào trong cái vòng tròn ma thuật này thêm cho mình một mũi nữa là 5 mũi dời nha. Rồi chúng ta cũng lên 1 2 3 4 5 và cũng hạ xuống tương tự 4 mũi dời như vậy. Và cái phần nhụy này các bạn phải móc chặt tay nha, để cái nhụy của mình nó đứng, nó không có bị ngã
Đó, nó sẽ đứng thẳng lên như vậy. Rồi một mũi dời vào trong cái phần vòng tròn ma thuật này nữa. Thì cái nhụy hoa trà là nó sẽ có 5 cái nhụy ria ra như vậy. Thì các bạn sẽ móc tiếp cho mình 3 cái nhụy tương tự như vậy chung vào trong vòng tròn ma thuật này luôn nha. Đó, mình móc xong 5 nhụy rồi thì các bạn cũng móc lên một mũi móc xích và chúng ta cắt len nha. Siết chặt cái phần len này lại và cái sợi ngắn này nè mình sẽ kéo cho cái vòng tròn ma thuật này nó bo lại. Đó là mình đã tạo xong cái nhụy nha các bạn. Đó, khi mà mình để vào trong cái bông hoa thì cái nhụy của mình nó sẽ đưa thẳng lên như thế này. Rồi bây giờ chúng ta móc tới phần đài hoa nha. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên 2 mũi móc xích, 1 2, móc vào trong vòng tròn này 15 mũi kép, 1 kép, 2 kép, 3 kép. Xong 15 mũi móc kép các bạn sẽ siết cái sợi len ngắn này chặt lại và móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi kép này. Xong rồi các bạn sẽ lên cho mình 6 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6. Bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai một mũi dời, chân thứ ba một mũi đơn, chân thứ tư mũi nửa kép, hai chân còn lại là 2 mũi kép. Xong rồi các bạn sẽ cắt ra 3 chân móc. Đây là cái chân thứ nhất nè, chân thứ hai, chân thứ ba. Đó, các bạn sẽ đâm kim nó vào tại cái chân thứ tư. Đó, cứ một cái cánh đài này các bạn sẽ cắt 3 chân móc nha. Thì 15 chân móc này các bạn sẽ có 5 cái cánh đài này. Bắt đầu các bạn móc cách thứ hai, 1 2 3 4 5 6. Thực hiện mũi thứ hai là mũi trượt, mũi thứ ba là mũi đơn, mũi thứ tư mũi nửa kép, mũi thứ năm mũi kép, mũi thứ sáu mũi kép. Đó, 6 mũi móc xích thì bỏ trong móc đầu tiên, còn lại 5 trong móc các bạn sẽ móc liên tiếp như vậy nha. Có tại cái chân mà chúng ta lên xích nè, bạn tính nè, 1 chân, 2 chân, 3 chân. Đó, cứ cách 3 chân móc là chúng ta thực hiện một mũi trượt tại chân thứ tư. Rồi các bạn sẽ lặp lại tương tự công thức như vậy cho mình thêm 3 cánh nữa nha các bạn. Đó. Rồi xong cánh cuối cùng thì các bạn cũng còn lại là 3 chân móc như vậy. Đó, là mình sẽ móc một mũi dời vào chân cuối cùng này, là cũng là chân đầu tiên của cái cánh đầu tiên này. Đó, siết chặt lại, móc lên cho mình một mũi móc xích để chúng ta chốt len. Rồi các bạn cắt len nha. Là mình đã xong cái phần đài. Rồi cho cái sợi len mình vừa siết này xuống phía dưới, đâm kim vào tại cái chân móc đó, các bạn siết cái sợi len đó xuống phía dưới nha. Là phần đài của mình nó sẽ có 5 cánh ra như vậy. Rồi giữ cái len màu xanh này để bắt đầu chúng ta móc đến phần chiếc lá nhé. Đầu tiên là tạo cho mình một nút thắt trước, siết chặt lại, móc lên 11 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm nẹp lá có chiều dài khoảng 20 cm để chúng ta nẹp vào phần lá này nha. Bỏ chân móc đầu tiên, các bạn móc vào chân thứ hai cho mình một mũi đơn và đưa cái kẽm này vào, bẻ cong cái đoạn kẽm này lên chút xíu để khi móc nó khỏi bị tuột đó các bạn. Bắt đầu tới chân thứ hai các bạn móc cho mình mũi nửa kép, 5 chân tiếp theo các bạn móc cho mình 5 mũi kép, 1
kép, 2 kép, 3 kép, 4 kép, 5 kép. Xong 5 mũi móc kép rồi thì mình còn lại 3 chân móc. Các bạn sẽ hạ xuống cho mình một mũi nửa kép, đến một mũi đơn, và chân cuối cùng này móc vào chân cuối cùng này cho mình một mũi đơn, lên 2 xích, móc vào tại chân cuối này luôn cho mình một mũi đơn nữa. Là chân cuối cùng này mình có 2 mũi đơn và 2 mũi móc xích để tạo thành cái phần nhọn của chiếc lá đó các bạn nha. Rồi mình điều chỉnh cái thân kẽm này cho nó bằng, bẻ dọc cái thân kẽm này lại để chúng ta móc tiếp tới cái phần mép bên trái nha. Mép bên trái sẽ móc tương tự như mép bên phải. Thì chân đầu tiên là chân này là các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân thứ hai mũi nửa kép, 5 chân liên tiếp là 5 mũi kép, 2 3 4 5. Còn lại 2 chân móc, các bạn móc cho mình một mũi nửa kép và chân cuối cùng là một mũi đơn. Rồi thì để hai cái thân kẽm này nó quấn được cái sợi len nó đẹp, nó không có bị lộ, thì các bạn sẽ có cái thủ thuật móc như vậy cho mình nha. Bẻ cái thân kẽm này xuống, móc vào đây cho mình một mũi dời. Xong một mũi dời, các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ cắt len một đoạn dài dài, siết len qua, rồi mình đẩy cái thân kẽm này ra. Đó là cái đoạn kẽm phía dưới này nó không có bị lộ nha. Rồi mình điều chỉnh cho cái chiếc lá nó thẳng thớm và cái phần đầu này nó nhọn nhọn chút xíu nè. Đó là mặt phải của mình nó nằm ở phía trên như vậy. Rồi các bạn sẽ dùng cái sợi len mình cắt đó quấn chặt cái thân kẽm nó vậy cho mình nha. Các bạn quấn cho mình một đoạn cỡ tầm là 3 cm. Rồi cột gút nó lại. Đó, các bạn sẽ thấy nè, nó không có lộ cái thân kẽm nè, cả mặt trước và mặt sau nó đều không có lộ cái thân kẽm ra các bạn nha. Đó là thủ thuật chúng ta móc nẹp kẽm mà nó không có bị lộ đó các bạn. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị tương tự thêm cho mình là một cái cành trà, nó có khoảng là 3 đến 5 lá, thì các bạn chuẩn bị tương tự công thức như vậy thêm cho mình 3-4 lá nữa nha. Bắt đầu chúng ta móc tới phần búp hoa, thì các bạn cũng tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 5 mũi đơn, 1 2 3 4 5. Siết chặt cái sợi len ngắn này lại và móc một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên. Xong rồi các bạn lên cho mình 4 mũi móc xích, ngoắt sợi len, đâm kim vào chân thứ hai. Chân mà chúng ta lên xích là các bạn không có móc vào đó nha. Móc vào chân thứ hai cho mình một mũi kép và móc lên một xích, móc tiếp vào chân thứ ba một mũi kép, lên một xích, móc vào chân thứ tư một mũi kép, lên một xích,
móc vào chân thứ 5 một mũi kép, lên một mũi móc xích, bẻ cái phần len này úp lại và mình móc một mũi dời vào ngay cái mũi xích thứ 3, 1 xích, 2 xích, 3 xích. Đây, các bạn móc một mũi dời vào mũi xích thứ 3 đó nha. Xong rồi các bạn móc lên một mũi xích nữa, siết lên lại và chúng ta cắt lên. Là mình đã tạo xong cái phần đài của cái phần búp. Bắt đầu các bạn lấy cho mình cái sợi len màu hồng mà chúng ta làm bông hoa đó, tạo cho mình một nút thắt. Rồi ở đây nó có 5 cái khoảng trống, 5 cái khoảng trống này là 5 cái phần đài hoa đó các bạn. Các bạn sẽ cho vào một khoảng trống bất kỳ và đưa cái sợi len màu hồng này vào, móc lên cho mình 3 mũi móc xích, 1 2 3, móc vào trong cái khoảng trống này, mũi kép chờ. Mũi kép chờ là bằng mũi hạt bắp đó các bạn. 1 mũi kép chờ, tiếp tục 2 mũi kép chờ, 3 4 5 mũi kép chờ liên tiếp nhau như vậy, và các bạn sẽ dồn lên qua một lần. Xong rồi móc lên một mũi móc xích, bắt đầu qua tới cái khoảng trống thứ 2, các bạn cũng ngoắt sợi len, móc tiếp cho mình 5 mũi kép chờ. Mũi kép chờ này là tương tự như mũi hạt bắp đó các bạn. 2 3 4 5. Xong 5 mũi kép chờ này các bạn cũng qua hết sợi len cho mình một lần và móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ làm tương tự như vậy. Ở đây có 3 khoảng trống còn lại, các bạn sẽ tạo thêm 3 cái cụm hạt bắp như vậy nữa là nó tạo thành 5 cụm nha các bạn. Rồi mình sẽ gặp ở các bạn ở cái cụm cuối này. Mình đã móc xong 5 cụm hạt bắp như vậy. Rồi mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc của cái mũi xích đầu tiên ở cái cụm hạt bắp đầu này nè các bạn. Đó, mũi xích đầu tiên chỗ đây nha. Rồi, kéo lên qua, siết chặt lại là chúng ta đã tạo được cái phần nụ. Rồi các bạn cắt cho mình một đoạn len cỡ 10 cm. Kéo cái sợi len này qua và dùng cái kim khâu len để chúng ta khâu cái phần nụ hoa này cho nó khít lại nè. Rồi ở đây nó có 2 mép len này, các bạn chỉ lấy một mép bên ngoài thôi nha. Mỗi trong móc các bạn chỉ lấy cho mình một mép bên ngoài thôi. Hai chân, 3 4 5 6 7 8 9 10. Các bạn vô 10 trong móc nha, 10 trong móc liên tiếp và vô mép bên ngoài thôi. Rồi chúng ta sẽ siết chặt lên lại nè. Đó, khi siết chặt lên lại thì nó tạo được thành một cái búp hoa rồi đó các bạn. Xong rồi mình sẽ chốt lên thêm 2-3 vòng nữa. Đó, khi siết chặt lại rồi chốt thêm cho mình 2-3 lần sợi len nữa nó khỏi bung nha. Nó tạo cái phần nụ tròn như vậy. Rồi xong rồi các bạn cắt len nè. Rồi uốn nắn cái nụ của mình cho nó tròn, nó lên lại các bạn. Rồi một cái cành hoa trà thì các bạn sẽ tạo cho mình là 2 cái búp nha. Rồi khi tạo cái búp xong á, các bạn sẽ đưa cái thân kẽm này vào. Cái thân kẽm này các bạn cắt dài chút xíu nha. Các bạn cắt khoảng tầm là 30 cm cho mình.
Rồi mình đưa cái thân kẽm này vào. Cái thân kẽm mà để chúng ta quấn búp á, các bạn chọn cái kẽm 24 nha, để cho nó cứng cáp chút xíu. Rồi đút vào đây. Đó. Bẻ cái thân kẽm lại, gập lại làm đôi. Đó, cái thân kẽm của mình các bạn phải cho cái chiều dài khoảng tầm là 25 đến 30 cm để mình quấn cái búp nó dài. Cái búp nó nằm ở trên cùng của cái cành hoa đó các bạn. Rồi đưa cái sợi len xanh này vào, đi cùng vào trong cái thân kẽm này luôn, và chúng ta sẽ bắt đầu quấn búp nè. Rồi các bạn quấn siết chặt cho mình tại cái chân đầu tiên này nè. Các bạn siết cho mình là 3 vòng trước. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn xuống phía dưới. Đó, khi quấn chặt 3 vòng này thì cái búp của mình nó sẽ tròn, nó lên như vậy nha. Rồi các bạn sẽ quấn tiếp theo như vậy cho mình là đều. Đó, quấn đều như vậy cho mình cỡ tầm là 10 cm nha. Rồi quấn được 10 cm rồi, các bạn sẽ đưa tiếp tới cái búp thứ hai vào. Đó, cái búp thứ hai nó cách cái búp thứ nhất một đoạn cỡ tầm là 2 đến 3 cm như vậy nha. Rồi mình quấn chặt lại cách khoảng tầm 1 cm nữa là các bạn sẽ bắt đầu đưa chiếc lá vào. Rồi và các bạn ghép tiếp chiếc lá vào cho mình nha. Chiếc lá thì các bạn sẽ cho cái phần cuốn nó dài dài ra như vậy chút xíu. Rồi mình cũng quấn chặt thiệt chặt lại. Rồi quấn được 3 cm như vậy rồi thì các bạn sẽ cắt len, và mình sẽ chốt cái phần nhụy nó nằm tại vị trí này. Đó, các bạn để các sợi len dư này để chúng ta cột cuốn nó lại thật chặt lại. Ở vị trí này là các bạn sẽ dừng. Đó, mình xong cái phần nhụy nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ ghép tới cái phần bông hoa. Rồi các bạn dùng cho mình một cái thân kẽm này để tạo cái phần nhụy trước nha. Cho một ít keo vào trong cái đầu kẽm này để mình cho cái phần nhụy nó dính, nó khô vào trong cái thân kẽm trước. Rồi mình bắt đầu mình cho vào trong cái bông hoa nha các bạn. Các bạn để im để cho nó khô keo trước. Nó khô keo, nó dính vào trong phần nhụy trước đi, rồi mình mới bắt đầu làm tiếp cái bông hoa. Đó, giữ chặt cho nó khô keo tầm 5-10 phút trước các bạn nha. Rồi các bạn lấy cái bông hoa mình uốn chỉnh lại chút xíu về cái phần cánh cho nó đều. Rồi chúng ta sẽ quấn tạo hình cái bông hoa nè. Cánh nhỏ các bạn sẽ quấn trước nha. Đó, các bạn cứ quấn tròn lại như vậy. Mình sẽ quấn cái cánh nhỏ trước nha. Đây, các bạn cứ úp từ từ vô như vậy. Cứ úp tới đâu là các bạn sẽ lấy tay các bạn nắn từng cánh hoa tới đó. Cho các cái cánh hoa của mình nó xếp từng tầng lên như vậy. Đó là mình đã xếp xong cái cánh hoa rồi các bạn nha. Rồi mình sẽ nhỏ một ít keo ở từng cánh để cho nó khớp lại với nhau. Một ít keo thôi các bạn nha, các bạn đừng có nhỏ nhiều quá là nó sẽ bị lộ keo ra phía bên ngoài đó nha. Đó, các bạn cứ nhỏ cố định cho mình tầm 3 đến 5 cánh trước, rồi mình mới bắt đầu mình mới uốn tiếp. Cứ một tầng là các bạn cho nó khoảng tầm 1 tầng keo, để vậy cho nó chắc chắn trước cái cánh hoa của mình nó cố định lại trước đã nha. Rồi
Các bạn cho 3 đến 4 lần keo, nó cố định các cái tầng hoa như vậy rồi. Rồi các bạn sẽ cho cái nhụy nó vào nha. Rồi đút thẳng vào trong cái tâm của cái hoa. Và đẩy hai cái sợi len này xuống phía dưới luôn. Rồi các bạn dùng cái sợi len vàng đó và cái sợi len hồng của cái bông hoa này, mình sẽ cột cút cho nó chắc lại với nhau. Cái sợi mà lúc nãy mình nói các bạn là chừa dài dài đó các bạn ha, để mình sử dụng mình cột cút nó lại. Rồi các bạn cắt len cho mình nha. Rồi, tại đây các bạn sẽ đưa cái phần đài hoa vào cho mình luôn. Trước khi đưa phần đài hoa thì các bạn cắt tỉa các cái sợi len dư của cái phần đài này cho nó ngắn lại chút xíu. Rồi mình cho đài hoa vào. Cho đài hoa vào thì các bạn sẽ nhỏ keo cố định cái bông hoa này luôn. Nhỏ tại cái vị trí trung tâm đó trước các bạn nha. Đó, nhỏ đều vào để cho cái phần đài hoa nó áp sát vào trong cái cánh hoa luôn. Đưa cái sợi len dư nó vào sát luôn các bạn. Và giữ chút xíu cho nó khô keo trước các bạn nha. Xong rồi chúng ta cho một ít keo vào trong cái phần ria của cái phần đài hoa này. Mỗi cánh các bạn cho một ít thôi nha các bạn, để cho cái phần ria này nó cũng vảnh vảnh lên vậy á. Cái cánh nào các bạn chưa có cho keo thì các bạn cho thêm vào. Đó, mình dán vừa vừa thôi chứ đừng có dán sát cái phần ria quá nha. Đó, trong thời gian chờ khô keo thì các bạn sẽ chỉnh các cái phần ria này nó ngã ngã ra như thế vậy ha. Bắt đầu chúng ta chỉnh lên tới cái phần bông hoa, siết chặt cái thân kẽm xuống cho cái nhụy của mình nó nằm sâu vào trong cái bông hoa này, và nắn chỉnh các cái cánh hoa lại cho mình. Cánh nào chưa đều thì các bạn đẩy lên cho nó đều nha. Rồi chúng ta sẽ cho một ít keo vào từng cánh ở từng tầng như vậy, ít thôi, một chút xíu để cho các cái cánh nó dính lại với nhau thôi là được nha. Đó, một chút xíu như vậy đó các bạn. Rồi còn chút xíu đây nữa, một ít keo thôi, mỗi cánh các bạn cho ít keo thôi. Cho xong rồi các bạn sẽ nắn chỉnh nó lại chút xíu cho cái phần nhụy nó sâu vào. Rồi bóp cho cái hoa của mình nó giữ cho nó khô keo chút xíu. Chỉnh xong cái hoa rồi bắt đầu chúng ta quấn cái thân cây nha. Rồi các bạn đưa một ít len cho nó dài, nó nằm xuống dưới cái thân kẽm như thế này. Đó, một ít len như vậy, và bắt đầu giữ cái tay ở ngay cái phần đài hoa này. Xong rồi các bạn sẽ giữ một tay này, một tay chúng ta cầm sợi len quấn tại cái đài hoa này cho mình 3 vòng. 3 vòng cho thật là chặt. Đó, để cái sợi len này nó sẽ sát vào trong cái phần thân cây. Rồi chúng ta sẽ quấn dài nó xuống. Đó là các bạn đừng có cho keo vào tại cái phần đài hoa đó, nó lộ keo nó xấu nha. Đó, mình chỉ cho một ít sợi len nó dài xuống vào dưới cái thân kẽm đó là nó sẽ giữ được. Đó, các bạn thấy nó giữ chặt, nó không có bị bung nha. Rồi các bạn quấn cho mình cỡ tầm là 7 cm. Rồi mình sẽ ráp chiếc lá vào. Rồi mình sẽ đưa tiếp chiếc lá vào để chúng ta quấn tiếp nha. Các bạn quấn chiếc lá nó có cái cuốn nó dài dài chút xíu như vậy á, để mình điều chỉnh cho nó dễ mà nó đẹp nữa. Rồi quấn cho mình cỡ tầm 1 cm hoặc là 2 cm nha. Xong rồi các bạn sẽ ráp cái phần nụ mà mình vừa tạo lúc nãy đó các bạn. Ráp tiếp nó vào đây nha. Đó, các bạn sẽ cho cái khoảng cách nó nằm, cái bông nó nằm giữa cái phần nụ thứ hai đó các bạn. Rồi và mình sẽ dùng tiếp cái sợi len mà mình cột lúc nãy của cái phần thân kẽm đó, các bạn sẽ quấn tiếp nó vào. Tại cái vị trí này thì các bạn sẽ quấn cho chặt cho mình lại nha. Tại vì nó hai nhánh nó tỉa ra, thì các bạn phải dùng cái sợi len này, các bạn phải quấn chặt cho mình phải tầm 4 đến 5 vòng
cho cái phần nhánh này nó dính chặt vào trong cái phần thân kẽm, giống như là cái cành hoa trà của mình nó mọc nhánh ra như vậy đó. Cho nên cái phần mà tạo nhánh này là các bạn phải lưu ý là siết chặt cho mình. Rồi quấn xuống cho mình khoảng tầm là 1 cm nữa, rồi mình ráp thêm chiếc lá vào nha các bạn. Đó, quấn cái phân kẽm này đi xuống vào trong cái phần cây sắt này luôn. Rồi các bạn sẽ ráp tiếp chiếc lá còn lại nó vào đây. Chiếc lá còn lại nó sẽ cùng chiều với chiếc lá đầu tiên nha. Còn cái chiếc lá ở bên bằng bông nó sẽ nằm hướng bên đó. Rồi chiếc lá còn lại các bạn ráp nó như thế vậy, nó cùng chiều với chiếc lá và cái búp thứ hai này. Đó, các bạn cũng chừa ra cái phần cuốn nó chút xíu như vậy để cho nó cái lá của mình nó cưng cưng nha. Nhớ là phải siết chặt tay những cái đoạn nào mà mình thêm lá hoặc là thêm cành hoặc là thêm bông vào nha. Đó, cho nên mình xài một thời gian là nó sẽ bị bung đó các bạn, cho nên là các bạn nhớ là chắc chắn những cái đoạn đó cho mình. Rồi các bạn muốn thêm lá nữa thì các bạn sẽ thêm ở đoạn gốc này, còn không thì các bạn sẽ quấn cho mình là từ đây đến cuối thân kẽm luôn là xong các bạn nhé. Rồi quấn đến cuối thân kẽm, các bạn sẽ cho một ít keo vào trong cái thân kẽm này để cái sợi len nó cố định, không có bị bung nha các bạn. Rồi siết chặt lại. Rồi bóp cho cái keo nó chắc vào trong sợi len và mình sẽ cắt lên đi là chúng ta đã hoàn thành xong cái cành trà. Xong rồi các bạn sẽ chỉnh như thế này, các cái chiếc lá của mình nó sẽ cong ra và cái phần cái bông hoa lớn này nè, các bạn sẽ bẻ cho nó ngửa ra đây chút xíu. Đó, cái cành trà của mình là nó sẽ như vậy đó các bạn nha. Rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong cái cành hoa trà rất là đẹp. Nếu các bạn thấy video này hay, nhớ cho mình xin một like với nhé. Và để lại bình luận bên dưới. Nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu đó, các bạn cứ bình luận, các bạn hỏi là mình sẽ trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất để các bạn hoàn thành cái mẫu hoa trà này nha. Các bạn mới ghé kênh của Liệu lần đầu tiên, nhớ ấn quả chuông đăng ký để các bạn theo dõi những video sắp ra trên kênh mới của Liệu nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.